Ở đây bạn có đến 5 đường hôn nhân. Nhiều cái đường hôn nhân như vậy nó cũng sẽ thể hiện rằng bạn sẽ có cái sức thu hút đối với người khác phái. Đó. 2 đường hôn nhân thì dưới 22 tuổi, một đường đậm từ 22 đến 25, một đường ngoài 30 và một đường ngoài 45. Thì trong đó có 2 đường rõ nhất thể hiện dễ có 2 mối tình sâu sắc. Rất tiếc cả 2 đường này đều rẽ nhánh thì chủ dễ có cái sự chia ly tan vỡ. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu cho các bạn. Hôm nay tiếp tục cái series luận chỉ tay thì mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ sinh năm 1990. Thì năm nay bạn ấy 33 tuổi âm. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đi xét vào cái tướng bàn tay của bạn ấy để hiểu thêm về cái phần tính cách cũng như cái con người của bạn ấy như thế nào. Thì ở đây bạn ấy có lòng bàn tay hình chữ nhật ha. Người có lòng bàn tay hình chữ nhật thì là người sắc bén, nhạy cảm hay tưởng tượng, mơ mộng, nhiệt tình, nhiều cảm xúc, có thể giao lưu dễ dàng với tất cả mọi người, mọi tính cách nhờ vào cái sự cởi mở của bản thân mình. Nhưng sâu thẳm trong nội tâm, bạn ấy lại không thật sự mở lòng với bất cứ ai và khó tìm đến ai đó để chia sẻ cái nỗi lòng của bản thân mình. Bạn rất đáng tin cậy nên có thể dễ dàng cho người khác lời khuyên nhưng lại khó thực hiện lời khuyên như vậy cho bản thân. Đầu các ngón tay nhọn. Chủ về lý tưởng hoặc tâm linh, thích sống trong khoảng trời do bản thân mình hoạch định, kỹ càng, gọn gàng, tỉ mỉ, chi ly, nhạy cảm với các hình khối, màu sắc cũng như có óc sáng tạo về nghệ thuật. Ngón tay cái to. Tay cái to, dài vượt tiêu chuẩn này, cứng, khó bẻ cong thì là người có can đảm, có nghị lực, sống có lý trí, có trí tuệ, suy nghĩ thì sâu sắc, tính cách thì cởi mở, độc lập và phóng khoáng. Có ý chí, có nghị lực vươn lên, dễ thích ứng với xã hội, dễ tập trung được năng lực tinh thần. Nhược điểm là đôi khi thường cố chấp và bướng bỉnh. Đốt thứ nhất của ngón cái. Đây ha. Dài, đốt thứ hai ngắn thì nó cũng thể hiện được cái tôi mạnh mẽ, có sự tự tin, có sự kiên định, dễ cố chấp, thường theo ý mình, thiếu tỉnh táo, suy nghĩ thì sâu sắc, tuy nhiên lại không dễ tiếp nhận ý kiến của người khác. Đốt thứ hai ngón giữa thì nó sẽ thiên về cảm xúc đây. Càng dài hơn đốt thứ ba đây. Thì dễ bị cảm xúc chi phối, cả nể, trong tình cảm thì rất là yếu đuối, tính tình thì ổn định, không dễ bị người khác ảnh hưởng, thích cuộc sống tự do, tự tại. Ngón trỏ chưa đạt được cái độ dài tiêu chuẩn ha, đây. Mà ngón trỏ này nó lại có cái độ nghiêng thì nó sẽ thể hiện cái lập trường dễ bị lung lay, thiếu chủ kiến. Cái năng lực chỉ huy và lãnh đạo khá là yếu. Đốt thứ hai ngón trỏ dài. Đó, thì nó cũng sẽ thể hiện là bạn có cái tham vọng, có lòng cầu tiến mạnh mẽ. Ngón áp út thì nó đủ cái độ dài tiêu chuẩn rồi nha. Thì chủ giỏi xã giao, có quan hệ xã hội tốt, có khiếu về nghệ thuật, óc thẩm mỹ khá là tốt. Đốt thứ hai của ngón áp út dài. Thì chủ bạn thông minh, biết điều, có kỹ năng về thương mại khá là cẩn trọng. Ngón áp út dài hơn ngón trỏ ha. Đây, thể hiện bạn có cái lối sống dĩ hòa vi quý, thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống, ham làm để có công danh, có sự nghiệp, có tài lộc và đôi khi bạn có thể quên ăn quên ngủ vì công việc. Ngón út dài hơn đốt thứ nhất. Đây, bạn này có ngón út rất là dài nha. Ngón út mà nó dài vượt tiêu chuẩn như vậy thì chủ thông minh, mạnh mẽ, túc trí, đa mưu, chăm chỉ, biết phấn đấu, rất là giỏi giao tiếp, hướng ngoại, cởi mở, nhiệt tình, luôn bộc lộ cảm xúc của mình ra ngoài, khá là quyết đoán, hay giúp đỡ mọi người nhưng đôi khi lòng tốt bị hiểu lầm và có sức hút kỳ lạ đối với người khác giới. Tuy nhiên lại khá cứng đầu, ít chịu nghe ý kiến của người khác. Trong tình yêu thì rất chiều chuộng và quan tâm đến người bạn đời nhưng nếu bị phản bội thì sẽ vô cùng đáng sợ. Và khi đã vứt bỏ thì thường rất là tuyệt tình, tính thì hay đa nghi, không dễ tin người. Đốt thứ nhất của ngón út rất là dài. Thì nó thể hiện là bạn sẽ thích nghiên cứu, thích học tập, đa tài, giỏi ăn nói, phản ứng nhanh nhạy, gò hỏa tinh cao ha, bạn này có cái gò hỏa tinh rất là cao này. Thì nó cũng thể hiện là bạn dễ nóng nảy, khe của các ngón tay khít thì sẽ cho thấy được cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế và sẽ không tùy tiện dùng tiền. Bạn ấy có một cái gò kim tinh thì nó không có được bằng phẳng đâu. Đây, nếu như nhìn vô cái bàn tay này thì mình sẽ thấy rõ luôn nha. Đây là cái bờ gò kim tinh của bạn ấy này. Bờ gò kim tinh mà nó xuất hiện rất là nhiều những cái đường mà nó cắt phá giống như vậy thì nó sẽ thể hiện rằng cái đời sống về mặt tình cảm, cái tâm tư của bạn ấy có rất là nhiều những cái chuyện xảy ra khiến bạn buồn phiền và lo lắng. Ở đây bạn có cái ngón trỏ nghiêng kề vào ngón giữa này. Đây.
Đó, thì thể hiện rằng bạn nhận được rất là nhiều cái sự yêu thương, quan tâm từ người thân trong gia đình ruột thịt. Tuy nhiên ngón trỏ mà nó có cái độ nghiêng quá nhiều á, và ngoài ra còn có những cái đường vân ngang này này. Đó, thì thể hiện anh chị em trong nhà dễ có những cái bất đồng quan điểm, hoặc là có cái sự tranh chấp mà dẫn đến bất hòa, anh chị em trong gia đình dễ ly tán. Cái người thân ruột thịt của bạn nó sẽ khá là phụ thuộc vào bạn, và ở trong gia đình là bạn sẽ không có cái xu hướng mà để quyết định, mà là những anh em khác hoặc là bố mẹ sẽ có xu hướng quyết định nha. Cung khôn sẽ đại diện cho mẹ thân sinh, tình cảm vợ chồng, con cái. Tuy nhiên cung khôn của bạn bị quá nhiều đường cắt phá thì chủ dễ xung khắc, bất hòa hoặc là bất đồng quan điểm, hoặc là mẹ thân sinh dễ mất sớm, vợ chồng không hòa thuận hay cãi vã, con cái thì khó phát triển. Ngón giữa và ngón áp út nó có cái khoảng cách, thì nó cũng sẽ thể hiện rằng bạn và cái người bạn đời của bạn không đồng điệu về tâm hồn, không đồng điệu về cảm xúc, dễ có cái khoảng cách về địa lý. Ngoài ra ngón áp út còn có cái hiện tượng là cong vòng lên đây ha, đây. Đó, đốt thứ ba của ngón áp út này. Nó có hiện tượng là trội lên trước, nó lấn hết cái đốt thứ ba của cái ngón giữa. Mà cái ngón giữa này tượng trưng cho bạn, cái ngón áp út này tượng trưng cho cái người bạn đời của bạn. Thì phải nói rằng ở trong gia đình cái người bạn đời của bạn khá là gia trưởng, luôn chèn ép bạn về mọi mặt trong cuộc sống của hôn nhân, và bạn sẽ có xu hướng nhịn rất là nhiều, đè nén rất là nhiều, thì trong gia đình cuộc sống bạn mới có thể êm ấm được. Tuy nhiên cái khả năng mà cái nguy cơ đổ vỡ rất là cao nha. Những cái người mà có cái tướng tay như vậy thì phải nói là đây là một cái tướng tay có cái sự bất ổn ở trong hôn nhân. Ở đây bạn có cái ngón út này quá dài, người mà có cái ngón út quá dài, mỏng, thẳng và nhọn, lại còn có cái khoảng cách như vậy nữa này. Đấy, thì nó sẽ thể hiện là thứ nhất, lúc nhỏ bạn sẽ không có thời gian ở bên cạnh con, chăm sóc con nhiều, mà sẽ gửi con nhờ người khác chăm hộ. Thứ hai là dễ có khoảng cách về địa lý với con cái, tâm con cái không hướng về cha mẹ. Con cái sẽ rất là khó phát triển, khó dạy bảo, hậu vận thì khó nhờ con. Đó, ngoài ra nó còn thấy là sức khỏe của con cái nó sẽ không có được tốt nữa. Cái này bản thân mình phải cố gắng quan tâm đến con nhiều hơn, thường xuyên ở bên cạnh con nhiều hơn nữa, để cho cái tình cảm mẹ con nó được phát triển, nó được khăng khít. Đường tâm đạo đoạn đầu này như hình đuôi phượng thì nó cũng sẽ thể hiện rằng bạn có cái duyên được nhiều người yêu mến, để ý. Ngoài ra còn thể hiện rằng bạn bắt đầu cái chuyện tình cảm của bản thân mình từ khá là sớm. Người mà có cái đường tâm đạo bắt đầu từ giai đoạn đầu như cái hình đuôi phượng này thì phải nói là người ta hay gặp cái số đào hoa, hay bị lận đận về cái phương diện về tình cảm cũng như trong cái hôn nhân. Đường tâm đạo của bạn này rất là đậm này. Đó, bạn chỉ lại nhòe này. Đấy, rất là nhiều những cái đường chỉ nó cắt qua luôn. Thì nó sẽ thể hiện rằng cái tâm tư tình cảm luôn chịu đau khổ, phiền muộn. Ngoài ra ở đây có rất là nhiều những cái tam giác ngược nha. Trong rất là nhiều những cái clip của mình cũng đã đề cập đến rồi. Người nào mà có xuất hiện rất là nhiều những cái hình tam giác ngược, nó hình thành những cái dấu y ngược như vậy thì nó sẽ thể hiện rằng bản thân của người đó có cái khuynh hướng là kìm nén, không dứt khoát, tự mình làm khổ bản thân mình ha. Cái đường sinh đạo ban đầu ôm cái gò kim tinh của bạn ấy cũng khá là hẹp này. Đấy, giai đoạn đầu này khá là hẹp ha. Thì nó cũng sẽ thể hiện rằng cái đời sống tinh thần bị gò bó, rất là dễ khép lòng, khó giải tỏa, tâm tư thì đầy phiền muộn. Ngoài ra cái đường tâm đạo chia 3 nhánh, 2 nhánh hướng về gò mộc tinh, còn một nhánh lại hướng xuống đường trí đạo. Thì hai cái nhánh hướng về gò mộc tinh thì cho thấy có tham vọng làm chủ, rất là coi trọng cái công việc của bản thân mình. Nhánh còn lại thì hướng đến đường trí đạo thì chủ dễ bị cảm xúc, tình cảm chi phối mà lấn át lý trí, để rồi dễ đưa ra những quyết định sai lầm khiến bản thân của mình phải hối hận. Vào các năm 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34, 36, 39, 40, 43, 45, 49 là các năm rất là dễ xảy ra những cái sóng gió trong vấn đề hôn nhân tình cảm. Bạn ở đây bạn có đến 5 đường hôn nhân. Nhiều cái đường hôn nhân như vậy nó cũng sẽ thể hiện rằng bạn sẽ có cái sức thu hút đối với người khác phái. Đó. Hai đường hôn nhân thì dưới 22 tuổi, một đường đậm từ 22 đến 25, một đường ngoài 30 và một đường ngoài 45. Thì trong đó có hai đường rõ nhất thể hiện dễ có hai mối tình sâu sắc. Rất tiếc cả hai đường này đều rẽ nhánh thì chủ dễ có cái sự chia ly tan vỡ. Ngoài ra hai đường này còn bị hai đường khác nó cắt qua, thì nó cũng thể hiện rằng cái người bạn, nếu bạn kết hôn trong cái giai đoạn này thì cái người bạn đời của bạn cái sức khỏe nó sẽ không có được tốt. Còn hai cái đường hôn nhân dưới 21 tuổi thì nó khá ngắn và mờ, thì nó cũng thể hiện rằng đây là hai cái đường tình cảm chưa có cái sự sâu sắc.
Nhưng mà nếu như bạn kết hôn ở trong hai đoạn này thì tình cảm nó chưa được chín mùi, rất là dễ xảy ra những cái sự xung khắc và đổ vỡ. Mà ở đây bạn có tâm sự với mình rằng bạn đã kết hôn năm 21 tuổi thì chứng tỏ rằng bạn đã kết hôn ở vào hai cái độ tuổi mà như mình nói là hai cái đường hôn nhân dưới cùng này ha. Đó, thì rất là đáng tiếc cho bạn luôn. Nhưng mà ở đây những cái đường hôn nhân của bạn ấy nó đều thể hiện cái sự không tốt. Những cái đường hôn nhân thì nó dài, tình cảm sâu đậm thì kết cục của nó cũng lại là sự chia ly. Thì ở đây mình chỉ khuyên bạn là nếu như bạn vẫn còn thương và còn trân trọng cái cuộc hôn nhân này thì bạn phải cố gắng vượt qua hết những cái năm sóng gió thì mới có thể giữ được cuộc hôn nhân trọn vẹn đến cuối cùng. Nhưng cả đời cũng sẽ vì thế mà phải chịu nhẫn nhịn và sự kìm nén. Nên dù bạn kết hôn sớm hay muộn thì cũng dễ gặp cảnh chia ly. Âu thì nó cũng là cái số. Ngoài ra thì tay này không có số nhờ chồng, bạn đều phải tự thân mọi việc hết nhé. Về sức khỏe của bạn ấy thì ở đây bạn ấy có cái đường sinh đạo này nó rất là rõ nét. Càng về sau ôm gò kim tinh càng lớn thì chủ cái sức khỏe hiện tại khá là tốt. Tuy nhiên bạn cũng cần lưu ý các dấu hiệu bệnh tiềm ẩn trong cơ thể. Thứ nhất là nó sẽ dễ liên quan đến các vấn đề về bệnh phụ nữ này. Trĩ này, mất ngủ này, suy nghĩ nhiều, áp lực làm suy nhược hệ thần kinh. Đó, áp lực làm cho bản thân mình bị suy nhược hệ thần kinh. Ngoài ra còn có dễ về vấn đề huyết quản tim mạch này, huyết áp này. Tay này cũng đóng huyết áp này. Đó. Đôi khi thiếu máu lên não gây chóng mặt mệt mỏi này. Trĩ này. Ngoài ra thì vấn đề về hô hấp này, viêm mũi họng này, phổi và đường ruột này. Phổi này ha. Đây, đường ruột của bạn này đây. Cắt khá là nhiều này. Ngoài ra còn có đại tràng nữa này. Đại tràng này, vấn đề bao tử ấy nha. Đây này nó cũng hiện đương xương sốt đốt sống cổ cong này, nên gây ra tình trạng là thiếu máu lên não á. Đốt sống eo này, chi đầu gối nha. Đó. Các nạn trở ngại khó khăn sẽ trải qua vào các năm. Các nạn trở ngại khó khăn sẽ trải qua vào các năm này ha. 10 tuổi này. Trước 10 tuổi cũng có này. 13 tuổi. 16 tuổi này, 16 tuổi nặng. 17 này, 19 này. 22 tuổi này. 24 nè, 24 25. 30 nè, 32 này. 37 38. 40. 43 44. 45. 47 49. Các bạn này bắn ra khá đậm này. Nhưng nếu chúng ta không muốn đi thì chúng ta vẫn sẽ không đi nha. Chứ không phải là nhất thiết khi xuất hiện những cái đường thiên diên này là chắc chắn chúng ta sẽ đi. Đó. Cái đường màu đỏ này là cái đường vận mệnh của bạn, cũng là cái đường sự nghiệp của bạn ha. Nó xuất phát từ dưới gò nguyệt đi lên này. Bạn này có một cái đường vận mệnh rất là thẳng này. Đó, bạn này có một đường vận mệnh nó chạy từ dưới mà nó đi lên thẳng luôn. Tuy nhiên rất đáng tiếc về cuối đường này thì nó lại đi ra ngoài ha. Nhưng mà không sao, bạn này vẫn còn một đường sự nghiệp nữa, nó sẽ đi vô tâm giữa. Những cái đường màu xanh này là cái đường công danh, thể hiện rằng bạn ấy sẽ có những cái thành công ở trong cái công việc của bạn ấy được mọi người công nhận. Đó, còn những cái đường màu xanh lá này là những cái đường tài lộc của bạn ấy ha. Đó, và ở đây bạn này sẽ phát mạnh nhất là về cuối hậu vận nha. Đó, thì ở đây cái đường vận mệnh mà nó xuất phát từ gò nguyệt đi lên này, đó là cái đường màu đỏ này thì nó sẽ thể hiện bạn ra đời lập nghiệp, sẽ có quý nhân trợ giúp. Tuy nhiên đường vận mệnh này nó hơi cong thì nó cũng thể hiện rằng cái con đường sự nghiệp cũng sẽ có nhiều vất vả và nỗi lo toan. Ngoài ra bạn ra đời tự thân lập nghiệp từ khá là sớm, từ những cái năm 20 21, và bạn có một công việc số 1 tầm 20 21 khá là ổn định, và bạn sẽ làm đến khoảng chừng 31 sẽ có sự thay đổi và muốn rẽ sang cái công việc khác nhé. Sau đó thì bạn vẫn tiếp tục làm cho đến ngoài 45 tuổi.
Công việc số 1 ban đầu khá là tốt và thuận lợi, nhưng mà từ những cái năm mà 45 tuổi trở lên á, thì công việc này làm bao nhiêu thì nó có xu hướng là chạy thoát hết ra ngoài bấy nhiêu đó. Đây như mình nói đây, đấy là cái đường này này, đấy nó sẽ chạy hết ra ngoài cái kẽ ngón tay này. Vào các năm 26, 30, 31, 33, 34, 37, 38, 40, 49, 50 thì sẽ có những cái sự thay đổi hoặc là khó khăn ở trong cái công việc số 1. Công việc số 2 thì từ 22 cho đến tầm 23 tuổi, đây là cái đường này này. Đó, thì bạn sẽ làm đến 29 tuổi thì bạn ngừng. Vào các năm 26, 28, 29 thì cũng sẽ có những cái sự khó khăn hoặc là thay đổi trong công việc. Nhờ vào cái sự nỗ lực của bản thân mình mà khoảng chừng 32, 33 thì bạn sẽ có một cái đây ha, một công việc số 3. Công việc này từ giai đoạn bắt đầu cho đến 35, 36 tuổi chưa thực sự tốt và phát triển. Tuy nhiên bắt đầu từ đây ha, những cái năm 39, 40 tuổi trở lên thì công việc này rất là thuận và sau này nó sẽ trở thành cái nguồn thu nhập chính của bạn. Tuy nhiên thì vào các năm 34, 35, 39, 40, 42, 43, 45, 50 thì vẫn sẽ có cái sự khó khăn hoặc là thay đổi ở trong cái công việc số 3 này. Từ 45 tuổi thì bạn có thêm một công việc khác nữa cũng khá là tốt đây ha, ở trên đây này. Đó, ngoài 45 tuổi thì bạn ấy cũng sẽ có thêm một số những cái rẽ nhánh ra những cái công việc khác ha. Đó. Đó, tóm lại thì bạn rất là năng động trong việc kiếm tiền, luôn tự tìm ra cái cơ hội cho bản thân mình. Từ những cái năm 40 tuổi trở đi thì bạn sẽ tạo dựng được cho mình những cái thành công này. Đó, có cái chỗ đứng được mọi người công nhận. Ngoài ra ở đây này, đấy, cái đường tài vận của bạn này khá là nhiều nhưng mà nó rời rạc và nó đứt đoạn đó, thì nó cũng sẽ thể hiện rằng cái việc kiếm tiền của bạn đôi khi nó sẽ khá là khó khăn. Tiền vào thì nó không có đều, nhưng ở đây hết rồi thì sẽ lại tự động có tiền nha. Đó, không biết tiền từ đâu nhưng mà cứ hết rồi thì bạn sẽ lại tự động có. Nên cũng không phải lo lắng về vấn đề tiền bạc mấy. Tầm 34, 35 thì khả năng bạn sẽ chuyển hướng sang kinh doanh và tự làm chủ do có đường kinh doanh hướng lên gò thủy tinh này ha. Đây bắt đầu từ cái giai đoạn là 34, 35 đây. Đây có cái đường vẽ màu vàng nha, đây. Đó, khả năng giai đoạn này bạn sẽ chuyển hướng sang kinh doanh này. Đó, nên có cái đường xuất hiện cái đường màu vàng này. Nhưng sẽ chưa thật sự là tốt đâu nha. Nên ở đây nếu mà bạn có chuyển hướng thì mình khuyên bạn là từ từ hãy làm nhỏ thôi. Và phải từ 40 tuổi đổ ra thì cái đường tài lộc của bạn nó mới thật sự là phát này ha. Nó đi thành mấy đường luôn á. Đó, tuy rằng nó ngắn nhưng mà nó khá là nhiều nha. Nhưng mà dù bạn làm bất cứ công việc nào á, thì cũng phải lấy cái chữ tâm đặt lên hàng đầu thì mới có thể thuận buồm xuôi gió. Do cái ngón áp út của bạn á, như mình có nói lúc nãy á, thì nó rất là cong. Sẽ vì cái lợi ích trước mắt mà có thể làm trái với cái lương tâm để mong thu lợi cho bản thân mình, tự làm tổn hại cái phước báu của bản thân mình. Đó, nên bạn phải nhớ sau này ví dụ như bạn có kiếm được nhiều lợi nhuận nữa thì cũng phải làm theo cái tâm của mình nha, không được làm sai. Đó, 29 đến tầm khoảng chừng 32. Đây, giai đoạn này này, đó sẽ có khoản cái 29 đến 32 thì sẽ có khoản vay nợ nhỏ. Vào các năm 25, 33, 37, 39, 43, 52, 55, 67 thì sẽ thu được những cái này. Đó, những cái thành công trong công việc cũng như cái nguồn tài lộc khá là tốt. Tuy nhiên vào các năm 27, 32, 33, 34, 40, 41, 43, 45, 49 thì rất là dễ xảy ra cái vấn đề thất thoát về tiền bạc, thì bạn nên cố gắng hạn chế đầu tư lớn hoặc là cho vay mượn vào các năm này. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của bạn đó thì về cái phần hôn nhân thì mình thấy nó chưa có thực sự tốt. Cả tâm tư tình cảm thì cũng như vậy, dễ có cái sự kìm nén quá nhiều, khi bùng nổ thì sẽ dễ dẫn đến những cái điều đáng tiếc. Chưa kể là quá yếu đuối trong vấn đề tình cảm, tuy rằng có ý chí nhưng lập trường nó lại không có cái sự vững vàng. Thì một lần nữa mình chúc bạn sẽ có cái sự may mắn, có cái sự nhận định đúng đắn trong cái vấn đề tình cảm. Tại vì năm nay bạn đã 33 tuổi thì sang năm vào cái năm 34, 35 tuổi thì nếu như bạn có theo cái hướng kinh doanh thì mình sẽ chúc bạn luôn được nhiều may mắn và thành công trên cái con đường mà bản thân mình đã chọn. Thì video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe và theo dõi.